Chào mọi người, mình là Liêm ở LH Realty đây. Hôm nay mình đang đứng ở địa chỉ nhà là 1629 Village ở thành phố Fort Worth. Căn nhà này có 4 phòng ngủ, 2 phòng tắm, diện tích là 1772 square feet, xây năm 2017. Nhà này đang được list với giá là 325.000, tính ra là khoảng cỡ 170 mấy đồng một square feet. Ở cái khu vực này á, mình đi vô mình thấy là nguyên cái khu này là toàn là nhà mới không. Thì mình nghĩ đa số cái nhà ở khu vực ở đây á, là chung cái đời năm nay, là đời năm 2017. Khu vực này còn rất là mới. Các bạn có thể thấy là đường rất là mới, không có bị nứt nẻ gì hết. Khu rất là sạch sẽ, những cái nhà xung quanh cũng tương tự như vậy. Đó, các bạn thấy hôm nay là ngày người ta đổ rác nè, nên là người ta để thùng rác ra phía ngoài rất là đều và rất là ít xe đậu trên đường. Trời hôm nay khá là nóng cho nên mình coi ở phía ngoài nhanh rồi mình đi vô trong nhà. Tới trước nhà đó, ấn tượng đầu tiên là mình thấy nhà còn rất là mới, nhà năm 2017 nhưng mà nhìn cũng gần như là nhà mới build. Ở đây cái driveway nó rất là thẳng, không có bị nứt nẻ gì hết. Chỉ có một cái khi mà mình vừa quẹo vô thì mình để ý thấy bên hông nhà ở đây, cái phần móng nhà. Mình chưa có đi coi móng nhà nhưng mà mình để ý thấy ở bên đây nè, là người ta có làm cái máng xối phía trước nhưng mà bên hông thì lại không có máng xối. Cho nên là mưa xuống á, bên hông nó bị xói mòn đất và cái này xói mòn cũng khá là nhiều. Ở đây thì cái phần nứt chỗ này á, nó không có ảnh hưởng đến cái móng nhà, nó chỉ là cái phần corner pop thôi. Để mà mình đi coi thêm, mình kiểm tra coi là móng nhà nó có vấn đề gì hay không. Ở đây thì họ có cái expansion joint nè, nhưng mà cái expansion joint này do cũng một thời gian khá lâu rồi cho nên là mấy cái siêu ở đây á nó hư rồi, nên là khi mà mình mua về thì mình phải mua cái siêu đó mà mình khót chỗ này lại đó, giống như nhà kế bên nè, họ có cái expansion joint nhưng mà cái siêu họ vẫn còn. Ở đây có một cái nè, expansion joint chỗ đó có một cái, giờ ở đây có thêm một cái nữa đó, các bạn thấy nè, cái chân móng nó lộ ra khá là nhiều đó. Ở đây cái này là cái gì? Này là đất thôi. Cho nên nếu mà mình mua nhà này về thì mình nên mua thêm đất và cát để mà mình đổ bên đây. Thứ nhất là để cho cái chân móng nó giữ cái chân móng lại. Thứ hai là để cho cái phần drainage, nghĩa là cái phần thoát nước của nhà nó sẽ tốt hơn. Tại vì đúng ra là các bạn thấy, nếu mà các bạn nhìn bên đây là cái phần thoát nước của nhà bên đây, nó phải cái đất ở sát bên cái móng nhà nó phải cao, xong rồi nó là vô giữa. Bên đây cũng phải tương tự giống vậy, là cái móng nó phải nằm ở đây và nó là vô giữa. Ở đây là cái nước chảy ra phía trước nhà. Nhà này do không có cái máng xối ở trên đây mà cái phần cỏ ở đây chắc nó cũng hư rồi, cho nên là cái đất ở chỗ này đó nó mòn hết. Có thể nó làm cho phần thoát nước của nhà nó không còn được tốt như ban đầu nữa. Nhưng mà ở bên đây thì mình thấy nó không bị nứt gì hết. Phía trước nhà cũng vậy, mình thấy phía trước nhà cũng chưa có bị dấu hiệu gì nứt, và những cái trim gỗ ở trên mái nhà ở đây, những trim gỗ này nó cũng còn rất là sát. Nhà chỉ có vài năm tuổi thôi cho nên mình nghĩ là cũng không có vấn đề gì nặng. Ở đây thì có một cái vết nứt nhẹ nè, nếu các bạn nhìn kỹ ở trên đó, đây có một cái vết nứt nhẹ đi xéo qua bên đây, nhưng mà nó đi xéo theo cái đường xi măng của nhà chứ nó không có đi cắt qua gạch, cho nên mình nghĩ là nhà nó có di chuyển nhưng mà cũng không đến nổi. Nhìn phía trước nhà vô các bạn thấy nè, cửa cũng khá là cao. Ở đây cửa họ làm là cửa 8 feet, và cái đường vô nhà họ làm cái phần gạch lên, cái phần mái hiên lên cũng rất là cao nên nhìn nó khá là thoáng. Bên đây cái phần landscape thì họ vẫn còn giữ, nhìn cũng khá là ok. Ở đây mình nghĩ là chủ nhà này họ cũng không có chăm landscape nhiều, nhưng mà nhìn chung thì thấy cũng còn tốt. Ở đây đất nó cũng hơi xói mòn nên nó lộ những cái đường dây sprinkler ra nè. Bên đây thì mình cũng chưa thấy gì. Cửa sổ ở đây do nhà này năm 2017 nên cửa sổ cũng còn khá là mới. Bên đây thì lại đỡ hơn. Bên đây như các bạn thấy là cái phần thoát nước của nhà nó vẫn còn ok nè, nó không có bị xói mòn như mé bên kia của nhà. Bên đây phần cỏ sát bên đây nó vẫn còn ok, nó giữ đất tốt, cho nên là nó không có bị mòn đất nhiều như cái mé bên kia như nãy mình mới vừa thấy. Ở đây thì nó cũng có một chút cái phần corner pop nè, thì để mình đi dọc xuống đây để mình coi có vấn đề gì khác không. Ở đây cũng không thấy gì. Ở đây có thêm một cái expansion joint nè đó. Cái expansion joint bên đây thì nó còn cái khót nè, không thấy nứt từ mấy cái mép cửa sổ. Ở đây cũng vậy, ở đây đúng là ok. Máy lạnh nhà hàng xóm đang chạy nè, mà mình nghe tiếng nó cũng rất là êm. Nó cũng là một cái điểm cộng, tại vì có nhiều cái nhà
Máy lạnh nhà hàng xóm nó chạy rất là ồn, nó gây ra cái ồn ở trong phòng ngủ của mình. Tại phòng ngủ mình nghĩ là nó nằm ngay đây. Tới đây thì mình thấy nhà không có vấn đề gì hết. Để mình đi vô trong mình coi thử. Máy nhà này năm nay 2017, năm nay là 2024 thì nó đã là 7 năm rồi. Đứng dưới nhìn lên á thì có một số cái chỗ, ví dụ như chỗ này đi, cái máy nó hơi bị liếp nhẹ lên, nó hơi bị cái shingle nó hơi bị dở nhẹ lên. Cái máy này mình nghĩ là cũng đã từ thời lúc mà nhà mới xây tới giờ nên nó cũng không có mới lắm, nhưng mà nó vẫn còn ok. Chỉ có chỗ đó là nó hơi bị liếp nhẹ lên thôi, còn những chỗ khác thì mình chưa thấy gì. Bây giờ mình vô trong nhà để mà mình coi thử phía trong nó như thế nào. Nhà này là chủ nhà họ vẫn còn đang ở, cho nên là vẫn còn đồ đạc trong đây rất là nhiều. Khi mà vừa bước vô là mình thấy cái chỗ đường đi vô cái trần nó khá là cao. Chỗ này là cao tới 10 feet. Đó, đi vô trong đây thì nó thấp xuống hơn một tí. Nó thấp xuống hơn cỡ 1 feet thì trần ở đây là cỡ 9 feet. Và nhà mới cho nên là cái texture là mới. Nó không có popcorn ceiling. Ở đây phòng khách nó cũng khá là rộng. Nó thông qua với lại bên phòng bếp bên kia. Cái này là dạng open concept. Cái kiểu xây nhà mở như những cái nhà mới sau này. Đó, các bạn coi ở đây thì người ta cũng đã làm cái phần mặt đá rồi. Khi mà trước họ xây nhà đó là họ cũng đã upgrade. Cái này là cái mặt đá rồi. Tủ cabinet cũng khá là nhiều. Và mình thấy cái tình trạng cái cabinet cũng còn tốt. Bên không gian ở đây là phòng ăn dành cho gia đình. Mấy ở đây là cửa đi ra phía sau. Mình đứng ở góc này mình nhìn ra. Đó, cái đường đó là đường đi vô cửa trước. Đây là cái đường đi vô gara nè. Bên hông cái chỗ đây là mình nghĩ là phòng giặt đồ đó. Nhìn quay một vòng cho các bạn coi. Bên đây là cửa đi vô phòng ngủ chính. Nhà này thì nó cũng thoáng do cái trần nó khá cao. Nhưng mà cửa sổ bên đây á, cửa sổ nó chỉ có nằm góc bên đây thôi. Cho nên là nếu mà không có mở đèn thì nhìn nó hơi tối một tí. Mình đi dọc vô trong phòng ngủ chính trước để mà mình coi, trước khi mình qua coi những cái phòng ngủ nhỏ. Nhà chỉ có 1.700 square feet thôi nhưng mà nhìn khá là thoáng. Mình thấy là cái thiết kế không gian á, do là làm dạng thiết kế không gian mở cho nên nhìn nhà nó rộng hơn là cái diện tích thực tế của nó là 1.772 square feet. Ở đây chỉ có một cái là mình thấy là thảm này là thảm cũ của nhà từ thời mới xây tới giờ. Thảm này là dòng đời của nó khoảng chừng 5 năm, 6 năm thôi. Theo mình nghĩ thảm này là thảm từ hồi xưa đến giờ. Cho nên là nếu mà cái người mua nhà mới với họ mua vô thì họ cũng phải thay cái thảm này. Tại vì đứng đây mình có nghe một tí mùi nhà có nuôi chó đó, nên là mình đứng có nghe một tí mùi từ dưới thảm lên. Phòng thì cũng khá là cao. Phòng này thì trần nó ngang với lại phía ngoài phòng khách là nó khoảng 9 feet. Hai bên có hai cửa sổ lớn cho nên là cũng thoáng. Diện tích phòng ngủ chính này cũng vừa phải, nó vừa đủ so với cái diện tích nhà 1.772 square feet. Vô đây thì cái phòng tắm cơ bản hơn, tức nghĩa là hồi xưa người ta xây người ta không có upgrade nhiều, người ta chỉ có giữ những cái cơ bản thôi, những cái có sẵn thôi. Ở đây mình thấy là chỗ này là nó bị tróc ra nè, có thể người ta cầm đồ, người ta bưng đồ ra vô, người ta đụng nó tróc cái phần texture ra. Ở đây có một cái vết đứt nhẹ. Cái này mình nghĩ không phải là do vấn đề về móng mà cái này là do lâu ngày á, cái thép của giữa hai cái miếng sheetrock á nó bị tróc ra. Nhà nó hơi nóng lạnh với nó di chuyển á nên nó hơi bị nứt nhẹ nè. Nhưng mà cái đó không thành vấn đề. Ở đây thì sàn gạch này là sàn gạch cái dạng gạch cơ bản. Ở đây họ vẫn còn giữ cái thiết kế cũ, họ chưa có upgrade cái phòng tắm lên. Ở đây phòng tắm họ vẫn là cái phòng tắm bồn nằm chứ không có phải là bồn tắm đứng mà cửa kiến giống như những cái dạng mới bây giờ. Ở đây có một chút này là bị water damage, bị nước vô. Mình nghĩ là có một thời gian họ tắm có thể là nước nó chảy lòn ra đây rồi nó thấm vô chỗ này nên là nó bị một chút cái vấn đề của cái tường ở chỗ này. Ở trên thì có một số chỗ bị nail pot.
Các bạn có thể thấy sơ là ở đây có khoảng chừng 4 cái chỗ. Cái này là những cái hiện tượng rất là bình thường, là khi mà mình ở nhà ở đây á, nóng lạnh lâu ngày á, nhiều khi cái đinh nó từ trong cái frame gỗ á, nó bắt đầu nó bị nhô ra. Cái này rất là bình thường. Mặt đây là cái mặt gỗ chứ không phải mặt đá. Hồi xưa họ làm họ không có upgrade cái phần này, họ chỉ làm ở ngoài phòng bếp thôi. Và phòng này là phòng closet của phòng tắm chính. Phòng closet mình thấy cái size cũng khá là ok. Đèn đây. Đó, phòng closet cũng khá là cao. Diện tích cũng vừa đủ sử dụng cho cái phòng ngủ chính này. Nhà này là 1.772 square feet nhưng mà có tới 4 phòng ngủ lận. Cho nên là những cái không gian này họ xây á, cũng vừa đủ thôi chứ không có phải là quá rộng như những cái nhà khác. Theo mình thì mình thấy với diện tích này và họ thiết kế không gian như vậy là đã quá ok rồi. Vòng ra lại hướng phòng khách. Bây giờ mình đi qua mé bên đó để mà mình coi những cái phòng ngủ nhỏ trước khi mà mình đi ra, mình coi gara và phía sau sân. Ngoài đây cũng vậy nè, phần thảm ở ngoài đây cũng là thảm cũ từ hồi xưa tới giờ họ chưa có thay. Thì mình nghĩ là những chỗ khác cũng tương tự. Ở đây là có 3 phòng ngủ nè, phòng ngủ thứ nhất nè, phòng ngủ thứ hai nè, phòng ngủ thứ ba. Mình vô phòng ngủ bên trái trước. Tương tự như những phòng kia thì phòng này vẫn còn để thảm. Size phòng ngủ này mình thấy là bự hơn cái phòng ngủ bình thường một tí xíu. Closet ở đây. Mình nghĩ là chỗ này có một chút cái dấu nước nè. Mình nghĩ là hồi xưa có một lần chắc họ bỏ quên cái cửa ở đây đó. Nên là có cái dấu nước mà nó chảy xuống dưới tường. Nó cũng không có gì nặng lắm. Nó chỉ cũng bình thường thôi. Ở đây trong phòng này thì mình không thấy cái dấu nứt gì hết. Vòng qua bên đây là cái phòng ngủ thứ hai. Phòng ngủ thứ hai này thì cái diện tích nhỏ hơn bình thường một tí xíu. Đây vẫn còn là thảm. Closet bên kia. Phòng này thì không có gì đáng để nói. Closet thì cũng bình thường, nó không có gì đặc biệt. Được cái là trần ở đây á, do là trần nào cũng là 9 feet hết cho nên là nhìn nó thoáng hơn là những cái phòng bình thường. Có một chút mấy cái lỗ đinh trên tường nè. Hồi trước họ có gắn cái gì kệ hay gì đây nè, nên là nó vẫn còn. Nhìn chung thì mình thấy nhà cũng còn ok, không có gì phải lo nhiều. Đây là phòng tắm dành cho 3 cái phòng ngủ bên đây. Phòng tắm này thì tương tự như phòng tắm chính. Mặt này là mặt gỗ, không phải mặt đá. Nó giống như là bên phòng tắm chính luôn. Thì mình nghĩ là trước đó chắc cả nhà này luôn, cả bao gồm phòng bếp luôn, cũng là đều là cái mặt countertop này. Nhưng mà sau này thì họ upgrade cái phần đá cho cái bếp. Ở đây thì là họ cũng để cái bồn tắm chứ không phải là làm cái phòng tắm đứng. Vòng qua bên trái đây là cái phòng ngủ cuối cùng. Phòng ngủ này thì thoáng hơn hai cái phòng kia. Diện tích thì bằng cái phòng ngủ nhỏ đầu tiên á. Nó bự hơn bình thường một tí xíu. Nhưng mà có điều là phòng này thoáng hơn tại nó có tới 2 cái cửa sổ lận. Phòng này họ sử dụng làm phòng làm việc. Trần cũng 9 feet. Ở đây mình cũng không thấy nứt nẻ gì. Có một cái vết nhẹ ở đây. Cái này rất là thường thấy nha. Cái thép ở đây nè, lâu ngày á, đặc biệt là những cái nhà mà trần nó lên cao như vậy, trần nó đẩy lên như vậy một chút xíu thì thường á, nó rất là dễ bị nứt cái thép ở đây. Cái này không phải là vấn đề về móng. Ok, vòng ra hành lang thì mình vòng ra lại không gian phòng khách chính. Bây giờ mình đi qua để mình coi mé bên gara. Ở phòng bếp á, nãy mình quên nói, ở đây có cái cửa để mà làm cái pantry nè. Nhà này mình nghĩ là có hơi nghiêng nhẹ cái móng tí xíu. Tại vì nếu mà các bạn nhìn cái cửa đó, bạn thấy không? Nó hơi ở không đều. Nhưng mà còn lại thì phía ngoài không thấy nứt, phía trong cũng không thấy nứt gì hết. Cho nên là cái này nó vẫn ok. Ở đây là phòng giặt đồ. Phòng giặt đồ cũng khá là rộng. Cửa này là hướng ra gara. Gara thì có cái bậc thềm đi xuống. Ở đây chắc mình nghĩ là xe có vấn đề nên là chảy nhớt quá trời nè. Cái sàn bị chảy nhớt rất là nhiều.
Ở đây có một dấu nứt nhẹ ở trên gara, nhưng mà cái này theo mình nghĩ là chỉ là cái nứt trên bề mặt thôi, nó không bị vấn đề gì về cái vấn đề móng ở đây. Đó, gara ở đây là họ có làm texture và họ có sơn lại hết, cho nên là nhìn gara nó cũng rất là đẹp và gọn gàng. Cửa gara cũng ok, máy gara thì cũng chạy rất là êm. Máy này chạy xích nhưng mà như vậy là còn rất là êm đó. Bên kia là cái máy nước nóng. Theo mình thấy là máy nước nóng xài điện đó, có đường điện vô nè. Do là họ để hai cái nệm đây nên mình không có vô coi được, nhưng mà nhìn cũng còn khá là mới. Thì nhà năm 2017, cái máy nước nóng mới có 7 năm thôi thì cũng còn ok. Tuổi đời máy nước nóng nó khoảng chừng 10 đến 12 năm lận. Đóng cửa gara lại. Bấm gara xuống thì nó bị chớp, vì mình nghĩ là cái sensor của cái gara này có vấn đề. Để ra coi thử. Dạ, cái sensor kia nó hơi nghiêng, nên là mình nghĩ là nó không có thấy nhau á, nên là nó tưởng là có người đi qua. Nhưng mà mình không có chỉnh cái đó được giùm người ta, cho nên thôi cứ để đó đi. Giờ mình đóng lại thì mình đè nút là nó xuống thôi. Ok. Vòng qua hướng bên đó, để giờ mình đi ra sau sân để mình coi phía sau sân. Mình coi hai bên tường phía sau nó có bị vấn đề gì không. Đó, như các bạn nhìn ở đây nè, cửa chỗ này là nhìn vẫn còn ok nè. Chỉ có một vài chỗ thì cái cửa nó hơi bị lệch tí xíu thôi. Cho nên mình nghĩ nhà này về vấn đề móng thì vẫn ok, không có vấn đề gì. Ở đây có một cái patio nhỏ. Ở đây họ làm ra thành cái cover patio khá là nhỏ, nhưng mà nhìn cũng ok. Nhà này mình nãy giờ mình đi xung quanh mình thấy là mấy cái tổ ong to giò này nhiều nè. Bên đây là hàng rào chung. Những cái khu nhà mới sau này đó họ xây, họ làm hàng rào chung, mà hàng rào này là cũng từ thời mà nhà mới xây tới giờ chưa có ai trong khu này họ sửa hết. Đầu tiên để mình coi cái móng bên đây coi. Đó, bên đây các bạn thấy không? Đó, nó hở từ trước ra sau luôn, nhưng mà không bị nứt gì hết, là một cái tốt. Nhìn ở trên nè, những cái giữa cái trim gỗ ở trên mái nhà với lại cái tường nó cũng không có hở gì hết, cho nên là mình nghĩ nhà này móng không có vấn đề. Sân thì cũng vừa phải, do nhà này xây năm 2017 nhưng mà ở dưới khu forward này cho nên cái sân nó vẫn còn ok. Còn những cái nhà sau này á, họ xây thì cái sân nó còn nhỏ hơn nữa. Sân này là cũng còn khá là ok đó. Nhìn từ phía sau lên thì mái nhà cũng còn tốt, không đến nỗi. Không có bị liếp lên, không có bị tróc. Nhìn nó không có còn mới thôi, nó không còn óng ánh như những cái máy mới, nhưng mà nhìn còn ok. Ở đây là họ xài máy lạnh Carrier, chạy rất là êm. Căn này thì nằm trên thị trường đã hơn 1 tháng rồi. Ở đây có cái cây sứ dễ thương quá nè. Mình thấy họ ghi trong cái listing á là nhà này hôm bữa có hợp đồng và đã bị back out ra. Có thể là do cái người mua nhà đó họ đổi ý thôi. Chứ căn này thì mình nghĩ là khi mà làm inspection ra thì nó cũng không có gì đặc biệt, cũng không có gì nghiêm trọng. Những cái lặt vặt linh tinh mà nhà cũ nó thật ra là nhà nào nó cũng có. Về phần nội thất á, mình cho nhà này 8 điểm. Theo mình thấy nhà này cái phần nội thất khá là ổn, tại vì nhà xây năm 2017, cách họ sử dụng cái không gian, họ thiết kế không gian của nhà này rất là ok. Tại vì nhà chỉ có chưa tới 1.800 feet, nhưng mà các bạn nhìn nè, cái không gian sinh hoạt chung rất là rộng. Phòng ngủ chính là cái size nó cũng vừa phải, những phòng ngủ nhỏ nó cũng size cũng rất là vừa phải, chứ nó không phải quá nhỏ, nó nằm riêng một góc nữa. Đó, cái phòng ngủ chính thì nó nằm ở dưới kia, nó có sự riêng tư. Còn 3 cái phòng ngủ nhỏ thì nó nằm ở góc bên đây, nó không có đụng gì tới nhau hết. Trần cũng khá cao, trần ngoài đây là 10 feet. Đó, ở trong đây là 9 feet, là không có popcorn ceiling, đương nhiên rồi, tại vì nhà năm 2017. Điểm trừ của nhà này là cái phần thảm. Ở đây cái phần không gian khách, phòng khách nè là thảm hết. Những cái phòng ngủ nhỏ ở đây cũng là thảm, mà thảm này là thảm từ đời hồi mới xây tới giờ. Bắt đầu nó cũng đã sùi, nó cũng đã mòn rồi. Cho nên là cái người chủ nhà mới về mua về họ cũng sẽ phải thay cái thảm này thôi.
Một cái nữa là cái phần phòng tắm. Phòng tắm thì họ vẫn để cái countertop này là gỗ, cho nên là nếu mà họ thay luôn cái này là bằng đá như là ngoài phòng bếp thì nó sẽ hay hơn. Còn lại nhìn chung thì nhà này cũng không có gì để phàn nàn. Cửa sổ cũng còn rất là mới, không có cái cửa sổ nào bị hư siêu hết. Và nhà cũng không có nứt nẻ gì nhiều, chỉ có một số chỗ bị nứt do là cái thép của nó lâu ngày nó phải nứt thôi. Về phần ngoại thất của nhà thì mình cho nhà này là 9 điểm, tại vì cái thiết kế nhà một tầng như căn này á, nhìn cũng khá là hài hòa. Đó, như các bạn thấy là phần gạch đỏ ở đây họ không có upgrade nhiều cho cái phần elevation, nghĩa là cái phần gạch ốp ở ngoài, tại có một số nhà họ sẽ làm thêm cái phần đó, họ bỏ thêm đá vô để nhìn cho nó đẹp hơn, nhưng mà mình thấy nhìn chung cái khu vực ở đây á, không có ai upgrade cái đó hết. Nhìn qua những cái nhà hàng xóm nè, các bạn thấy nè, nhà hàng xóm ở đây, bên đây đối diện nhà một tầng bên đây cũng vậy. Cái dãy nhà đây là đa số không có ai upgrade cái phần đá, đa số là gạch không. Cho nên cái phần ngoại thất của nhà này mình cho nhà này là 9 điểm. Chỉ có một cái nhà này không có được điểm tối đa, lý do là do cái phần bên hông nhà, như nãy mình nói, cái phần đất bên hông nhà nó bị xói mòn hết nên nhìn nó rất là xấu. Ở đây là mình phải về mình làm lại. Còn lại những cái khác thì mình thấy ok. Kết hợp với lại là cái khu vực ở đây đó, như các bạn thấy, khu vực đây là khu vực nhà mới không, cho nên là những nhà hàng xóm xung quanh đây họ giữ cũng còn rất là kỹ. Mình nghĩ chủ nhà này họ cũng không có chơi landscape nhiều á, cho nên là nhìn cái landscape nó không được đẹp. Nếu mà làm cái landscape này lại chút xíu thì nó sẽ đẹp hơn nhiều. Về phần vị trí căn nhà này thì mình thấy căn nhà này đáng được vị trí 10 điểm. Tại vì nó nằm ở một cái khu rất là mới, khu vực này rất là đẹp nè. Với lại là nó cách sân bay DFW nó chỉ khoảng chừng 20 phút thôi. Và mặc dù là nó thuộc thành phố Fort Worth thì thường mọi người nghe thành phố Fort Worth thì mọi người sẽ nghĩ là nó hơi xa. Nhưng mà thực tế cái thuộc thành phố Fort Worth nhưng mà nó sát bên Arlington. Và từ đây á, chạy qua khu vực của chợ của Việt Nam mình chỉ cần khoảng 10 phút thôi. Còn chợ Mỹ thì xung quanh ở đây rất là nhiều. Và nó sát bên đường 30 và đường 820. Cho nên là khu vực này rất là tiện để mà đi lại. Chợ búa cũng rất là tiện. Về giá trị của nhà này thì hiện tại họ đang list với giá là 325.000. Tính ra là khoảng 183 đồng một square feet. Căn này là 1.772 square feet, đời năm 2017. Theo mình thì mình thấy là giá trị căn này khá là ok. Mình cho giá trị căn này là cỡ nằm ở tầm khoảng 9 điểm. Tại vì có một số cái mình cần phải về mình làm lại. Ví dụ như là thảm ở phía trong, cái phần đất ở phía ngoài ở đây. Và một số cái cần phải touch up lại. Nhưng mà nhìn chung thì căn này là dọn vô ở được liền. Với cái mức giá 325.000 thì hiện tại bây giờ cũng hơi khó kiếm. Mà căn này được tới 4 phòng ngủ lận. Cho nên là về mặt giá trị mình thấy căn này cũng rất là ok.